Wow, nhìn đã muốn là thu âm rồi đúng không? Mình sẽ tiến hành mở hộp trước mic Comica VM40. Trước mic rất là to, hộp rất là to. Chiếc mic này thì mình đặt trực tiếp trên sàn cam store của hãng luôn. Comica thì có kho hàng tại Việt Nam luôn. Thời gian ship cũng rất là nhanh thôi, chỉ khoảng 2 đến 3 ngày là đã nhận được sản phẩm rồi. Hãng thì đã nhập khẩu trước tất cả những mặt hàng này rồi, cho nên khi vận chuyển chỉ là vận chuyển nội địa thôi, vừa nhanh vừa tiết kiệm thời gian. VM40. Phiên bản của mình mua là phiên bản combo nhé các bạn nhé. Combo thì bao gồm có 2TX, hai cái mic này, cũng như là 1RX, không dây cũng được mà có dây cũng được. Thông qua cổng 3.5 cũng được, từ điện thoại cho đến máy tính, cho đến máy ảnh camera, cho đến recorder. Trên mạng thì mình thấy là rất nhiều anh em đánh giá rất là cao, anh em nước ngoài cũng đánh giá cao sản phẩm này, anh em Việt Nam cũng thế. Đấy, nhất là phiên bản combo này thì chúng ta sẽ mở ra bên trong xem có gì nhá. Hộp của nó rất là to các bạn ạ. To đùng luôn này, nhưng xách đi rất là gọn nhá. Ngăn trên sẽ bao gồm 4 cái miếng lọc gió Comica, chữ rất đẹp đây, hai mặt luôn. Tiếp theo nữa là hãng là cho mình thêm và miếng lọc gió to này, sờ rất là mềm mượt các bạn ạ. Ngăn trên còn có các phụ kiện của nó nữa, bao gồm sách hướng dẫn sử dụng. Chung là Comica về các phụ kiện thì cực kỳ hào phóng cho người dùng luôn, không thiếu một cái gì cả, đảm bảo cho người dùng không phải sắm thêm bất kỳ một cái phụ kiện gì khác nữa. Đây dành cho máy ảnh, hai loại dây nhé, một cái là dây 2 vạch, một cái là dây 3 vạch này. Hai đầu 3 vạch thì dành cho điện thoại, smartphone. Các loại máy ảnh Sony, Canon các thứ thì chúng ta nên dùng dây 2 vạch này nhá. Các bạn nhìn máy tính hoặc là máy ảnh sẽ thấy có hai cổng, một cái là cổng tai nghe và một cái là cổng mic riêng đúng không? Nhưng còn điện thoại chỉ có đúng một cổng đa năng thôi, cho nên phải dùng cái loại dây 3 vạch này. Một cái dây sạc, mình thích cái bản đôi này hơn thì thứ nhất là mình lợi thêm một cái mic nữa, thứ hai nữa là những cái sản phẩm này, những cái phụ kiện này bao giờ nó cũng dành để cho đôi luôn. Cổng là tai A, đầu còn lại ra 3 cổng tai C liền. 3 cổng tai C thì tượng trưng cho một cổng để sạc cái RX, còn hai cổng còn lại sạc hai cái mic, hai cái TX. Và đây là dây kết nối vào máy tính thông số là 2 mét. Mác này nó ghi là kết nối với điện thoại và máy tính này. Comica cho mình thêm hai cái ốc chuyển đổi đủ các cỡ luôn này. Cái màu vàng nhìn cũng rất là xoang. Hai mic cho hai cái bộ chuyển đổi. Ta đến với nhân vật chính, mở từng giấy ra. Wow, đầy đủ phụ kiện luôn. Và đây là nhân vật chính của chúng ta, chiếc Comica VM40. Vỏ được làm hoàn thiện sần khá là đẹp các bạn ơi, không cũ được. Bằng một găng tay, lắp lên máy ảnh thì cực gọn luôn các bạn ạ. Nút bấm rec, ghi âm trực tiếp trên mic, đủ các cổng kết nối, cổng tai C để sạc cũng như là kết nối, lỗ để reset, cổng audio out. Hết rồi. Đây, và rất là gọn, rất là vừa tay. Cầm không này cũng rất là vừa. Ăn tiền nhất là bắt đầu từ VM30 rồi, mic shotgun không dây. Thế còn ăn tiền nhất của V40 là vừa không dây và vừa có thu âm 32 bit flash độc lập, cộng thêm có màn LED nữa. Đánh đổi chất lượng 18 110 so với mic Rode, nhưng mà về độ tiện lợi tính năng thì ăn đứt luôn. Chúng ta sẽ có hai cái mic này, dùng hai cái trống đúng không? Phù hợp cho phỏng vấn hai người, hoặc một mic chúng ta gắn trên máy, còn một mic chúng ta để chỗ khác để chúng ta thu tiếng động. Mic shotgun thì chất lượng thu khỏi phải nói rồi. Ở trên hình mình tưởng cục này nó to cơ, hóa ra là cũng rất là vừa, gắn lên nắp máy ảnh là ok nhá. Logo của Comica. Giữ lâu nút safety này sẽ bật được mic nhé các bạn nhé. Giữ khoảng 3 giây. Rồi mic đã được bật lên rồi. Alo 1 2 3 4 và các bạn sẽ nhìn thấy đây, mình đang cầm chiếc mic số 1. Bật chống ồn này, safety này, mono này, stereo này. Giữ lâu nút mic thứ hai sẽ là ghi âm đang ghi âm cả hai mic. Đấy, và đây là ghi âm nội bộ 32 bit float. Đèn báo sẽ báo đỏ cả hai này, giữ lâu để tắt này. Có cổng tai C này. Ở đây cũng có đủ các cổng kết nối này, có lỗ reset này, có cổng audio out này và có cổng tai nghe luôn. Mặt dưới nó thì có tên và Comica kẹp. Và đây khi mic sử dụng thì nó sẽ hiện đèn màu xanh, ấn vào nó sẽ hiện màn hình này. Giữ lâu để bật rec đây. Và khi rec thì trên này nó có số này nó cũng hiển thị nhé các bạn nhé. Bấm một lần nút rec để chuyển chế độ low cut, chế độ high pass filter. Còn giữ lâu thì sẽ là thu âm. Giữ lâu lại để tắt thu âm. Khi thu âm nội bộ bằng bộ nhớ trong thì cái đèn rec này nó sẽ sáng lên.
Ở đây thì hãng cũng trao chúng ta hai cái xốc mount đầy đủ lắm các bạn ạ, không thiếu gì cả. Ở đây hai cái xốc mount đây, gắn vào đây, vít cái này vào đây rồi gắn lên chân, giống như một khẩu súng đúng không ạ? Người ta gọi đây là mic shotgun. Chĩa âm thanh vào đâu, chĩa vào hướng nào thì nó sẽ thu âm ở đấy. Và đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn kết nối mic Comica VM40 để thu âm cho điện thoại nhé. Để thu âm điện thoại chúng ta sẽ có hai cách, một là kết nối có dây và hai là kết nối không dây. Để kết nối có dây thì các bạn sẽ sử dụng chiếc dây TRRS này, được bán kèm sẵn theo bộ VM40. Bản đơn hay bản combo thì nó cũng như nhau nhé, đều sẽ có những phụ kiện giống nhau. Đấy, thì dây TRRS này phân biệt bằng cách là nó có 3 cái vệt đen này. Đấy, để cắm vào cổng 3.5 của điện thoại. Đấy, như với những dòng iPhone đời cao rồi đấy thì đều không có cổng 3.5. Cho nên một là các bạn sử dụng cái đầu chuyển từ Type-C ra cổng 3.5, chúng ta cắm vào kết nối. Đấy thì kết nối nó nhanh và ổn định. Thế tuy nhiên thì dây nó rất là ngắn. Đấy, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cách các bạn là kết nối VM40 này không dây nhé. Nếu các bạn chỉ sử dụng mỗi một chiếc mic này thôi hoặc hai chiếc mic này thôi mà không có cái cục RX này thì sẽ không kết nối được nhá. Thứ nhất là thế các bạn. Có nghĩa là gì, là chiếc điện thoại này nó sẽ kết nối không dây với chiếc RX này. Và chiếc RX này sẽ có trách nhiệm là nhận cái tín hiệu của hai chiếc TX của hai chiếc mic này để sử dụng tính năng thu âm trên điện thoại. Chiếc mic VM40 thì các bạn tải cho mình phần mềm đó là tên là Comica Audio nhá. Các bạn mở lên, chúng ta bật cái RX này lên, điện thoại nó sẽ nhận mic ngay. Bật RX lên. Đó, các bạn nhìn thấy điện thoại nhận rất là nhanh đúng không? Đấy, chúng ta bấm vào cái VM40 này. Ở trên app trên điện thoại thì nó có đầy đủ tất cả các tính năng chỉnh luôn. Đấy, hiện tại mình đang bật một mic cho nên là nó đang nhận đúng một mic thôi. Khi bật nốt chiếc mic này lên nhá. Đấy, nhận ngay. Điện thoại nhận ngay. Nhận ngay TX1 và TX2 đây. Có các mode là một là mono này, là thu cả hai mic này vào cùng một kênh tiếng. Stereo này là coi như là mỗi mic là sẽ thu ở một kênh. Đấy, loa trái loa phải đấy. Và chế độ là safety, đấy là thu an toàn. Mic sẽ tự thu một bản ghi với độ âm thanh nhỏ hơn, trừ 6 decibel. Các bạn thu âm một mic thì để mono thôi. Để noise thì chúng ta bật hoặc tắt. Đấy, có 3 chế độ đây, một là tắt đi này, hai là khử ồn chế độ thấp này và hai là chế độ cao này. Đấy, với những chiếc mic định hướng này thì nên để off, nên để loud thôi. Ghi âm luôn ở đây, ấn vào đây phát là ghi âm này, các bạn thấy không? Đấy, đèn mic sẽ báo đỏ này. Tắt ghi âm này. Mất đèn rồi, đúng không ạ? VM40. Vào đây chúng ta sẽ thấy tên này, đổi tên được nha. Output này, gain này, denoise này, transmitter 1 này. Nó cho phép mình chỉnh từng cái TX1 nhé. 32 bit hoặc 24 bit này. 28 GB được 44 giờ này. Auto rec này. Các bạn ạ, chỉnh được nhiều thứ hơn rất là nhiều các bạn ơi. Không tải app này về thì các bạn sẽ không biết là chỉnh được rất nhiều thứ đâu. Kết nối mic VM40 với điện thoại bắt buộc các bạn phải dùng cục RX này thì mới kết nối được nha các bạn nhé. Tắt RX đi này. Điện thoại cũng không nhận nữa. Điện thoại cũng không nhận mic nữa. Thiết bị cũng như phụ kiện nằm trong bộ sản phẩm VM40 phiên bản combo, và gồm có 2 bộ thu và 1 bộ phát, 2 mic TX cũng như là 1 RX. Không có 2 mic, 1 RX, 1 dây TRS, 1 dây TRRS, 2 chiếc ngàm chuyển, dây sạc, dây kết nối với máy tính, 2 bông lọc gió cơ bản và 2 bông lọc gió nâng cao, 2 cái xốc mount chống sốc cho mic để khi lắp lên chân hoặc lắp lên máy ảnh, và 2 cái mount chuyển để gắn lên chân. Đây toàn bộ phụ kiện có trong bản combo. Các bạn nhìn thấy thế nào? Nhìn đã muốn là thu âm rồi đúng không?